Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau thực hiện một món hoa rất nổi tiếng mà mình đã có lần chia sẻ cách này khá lâu, đó là thịt kho đông pha. Tuy nhiên, lần này chúng ta sẽ dùng giò heo thay cho thịt ba rọi nha. Giò kho đông pha vừa mềm, vừa giòn, ít mỡ, thấm vị, thơm lừng mùi gia vị đặc trưng này sẽ chinh phục gia đình bạn. Nào chúng ta cùng bắt tay vào làm ngay thôi. Các bạn có thể xem video thịt kho đông pha của mình đã từng chia sẻ, cũng như những thiết bị nhà bếp mình sử dụng đều có để link ở dưới phần mô tả của video này nha. Bây giờ mình mời các bạn xem qua thành phần nguyên liệu trước khi thực hiện ha. Hôm nay mình dùng bắp giò heo để làm thịt kho đông pha nha các bạn. Ưu điểm của giò heo là ít mỡ, gân rất giòn, thịt ngọt đậm đà, béo thơm nhờ có phần xương ống tự ra chất ngọt khi kho. Ngoài bắp giò, các bạn có thể dùng thịt ba rọi rút sườn kho cũng rất là ngon nha. Phần thịt này thì các bạn dùng dao cạo sạch phần da rồi rửa sạch với muối và giấm pha loãng. Sau đó để thiệt là ráo nước ha. Tiếp theo thì mình sẽ áp chảo phần da. Đun cho chảo nóng lên rồi mình cho phần da áp xuống mặt chảo nóng, cho phần da se lại, trở vàng và nó hơi phồng lên là được nha các bạn. Áp chảo như thế này sẽ giúp cho da săn lại, mềm nhưng vẫn giữ được độ giòn, đàn hồi khi kho lâu. Kế đến thì mình sẽ cột thịt để định hình, giúp cục thịt gọn gàng đẹp mắt hơn đó. Các bạn nên dùng dây cô tông hoặc là dây chuối, dây lạc đều được nha. Nếu không thích thì các bạn có thể bỏ qua bước này cũng được. Mình cột như vậy là được nè các bạn. Chỉ cần định hình thôi chứ mình không cần cột đẹp quá đâu nha. Lát nữa trụng thịt xong mình sẽ bỏ phần dây này đi. Bước tiếp theo thì mình sẽ trụng phần thịt này. Cho vào đây 1 lít nước và 2 muỗng canh rượu trắng. Cho vào 1 muỗng cà phê muối, vài lát gừng, vài củ hành tím cắt lát ra. Khi nước sôi thì mình cho giò heo vào trụng. Nhớ chở mặt thịt nha các bạn. Sau 4 phút thì các bạn vớt ra. Mình tháo dây cột ra và đem đi rửa lại thật là sạch hết các bạn. Bước chính là kho thịt. Xếp dưới đáy nồi vài que tre để không bị xích đáy nồi khi kho lâu, vì đáy nồi đất rất là nóng đó các bạn. Tiếp theo thì mình cuộn hành lá cho vào nè. Cho tiếp hành tím, tỏi và vài lát gừng nữa cho thơm. Đối với món này, nếu được kho trong nồi đất thì hương vị thơm ngon hơn rất là nhiều. Tuy nhiên nếu không có thì các bạn có thể dùng nồi khác cũng được ha. Sau khi cho các thứ vào thì mình xếp thịt lên trên. Các bạn xếp chặt vừa đủ để lượng nước kho đủ ngập mà không bị quá nhiều ha. Các gia vị cho món kho này thì mình dùng những loại này nè các bạn. Mình dùng hắc xì dầu nè, nước tương và rượu nấu ăn. Bây giờ thì mình cho gia vị vào gồm có nửa muỗng canh nước màu đường, 1 muỗng canh hắc xì dầu. Hắc xì dầu này sẽ tạo màu đặc trưng cũng như là thêm mùi thơm cho món kho. 180ml nước tương, 150ml rượu nấu ăn. Các bạn dùng loại rượu Thiệu Hưng, rượu hoa tiêu cũng được ha. 500ml nước và 50g đường phèn. Lượng nước kho phải xăm xắp mặt thịt nha các bạn. Lưu ý là tùy theo từng loại nước tương mà bạn dùng sẽ có độ mặn khác nhau đó. Nên các bạn nhớ điều chỉnh cho phù hợp với khẩu vị gia đình mình ha. Khi nước sôi lên thì các bạn hớt bọt nha. Xong rồi mình đậy nắp lại, hạ lửa dưới mức trung bình và mình kho cho đến khi thịt mềm nha. Cứ sau 30 phút thì các bạn nhớ là trở mặt thịt và mình tiếp tục kho ha. Trong khi chờ thịt mềm thì mình sẽ rang các hương liệu thơm. Trái thảo quả thì các bạn đập dập và bẻ ra cho phần ruột nó lộ ra. Quế mình bẻ nhỏ ra luôn, rồi mình cho hết vào chảo, rang cùng với tiêu hạt. Các bạn rang sơ thôi, khi nghe mùi thơm là được ha.
Quay lại nồi thịt, mình đã kho được 1 tiếng 10 phút rồi các bạn. Lúc này mình mới cho hương liệu vào nè, gồm có quế, hồi, thảo quả và tiêu hạt. Lúc này thì các bạn có thể điều chỉnh lượng gia vị cho phù hợp với khẩu vị mình nha. Với khẩu vị của mình thì mình sẽ nêm thêm vào đây 1 muỗng canh đường phèn khoảng 15g. Các bạn có thể nêm thêm một ít bột ngọt nếu thích ha. Mình thử lại, theo khẩu vị của mình thì đã vừa rồi đó các bạn. Tuy nhiên các bạn có thể điều chỉnh lại theo khẩu vị của gia đình mình ha. Lưu ý là mình nhắc lại nha, tùy theo từng loại nước tương mà có vị mặn khác nhau nên các bạn nhớ gia giảm cho phù hợp nha. Mình đậy nắp lại và kho với lửa nhỏ thêm 30 phút nữa cho các hương liệu thơm nó ra hương, đồng thời cho thịt giò heo của mình thiệt là mềm nha các bạn. Để ăn kèm với món này thì mình dùng ở đây là cải thìa, rất là hợp nha. Cải làng hoặc cải ngọt cũng được, có gì thì mình dùng đó nha các bạn. Các bạn có thể chẻ cải ra cho vừa ăn, còn mình thì để nguyên cây để trang trí cho đẹp đó. Cho nước sôi vào và mình cho vào đây 1 muỗng cà phê muối, 1 muỗng canh dầu ăn để cải được bóng. Chờ nước sôi bùng lên thì mình cho cải vào luộc. Khi nước sôi lại thì mình vớt ra ngay, cho vào nước lạnh để cải được giữ màu xanh và giòn hơn nha. Sau 1 tiếng 40 phút rồi thì nồi giò heo kho đông pha của mình đã hoàn thành rồi đó các bạn. Mùi thơm lừng luôn các bạn ơi. Mình tắt bếp, múc ra đĩa trang trí rồi mình cùng nhau thưởng thức thành phẩm nha. Thịt mềm, phần nạc không bị khô. Khi ăn có độ giòn của chân giò. Phần da dẻo dẻo, béo béo, rất là thơm mùi thịt kho đông pha đặc trưng. Đặc biệt là rất ít mỡ nên không gây ngán nha. Nước kho thơm, độ mặn ngọt vừa phải, không bị nổi nhiều ván mỡ. Khác hẳn với vị của thịt kho bình thường nha các bạn. Nhờ có xương ống ở trong bắp giò ra nước ngọt đó các bạn. Nước kho này dùng chấm với cải rất là hợp, hoặc chan thêm nước kho vào cơm ăn ngon vô cùng luôn các bạn. Các bạn thử kho chân giò theo kiểu đông pha, theo công thức của mình để đổi vị cho gia đình mình nha. Chắc chắn ai cũng sẽ thích. Nếu thích cách chia sẻ, cho mình một like, bấm đăng ký kênh để xem những video mới nhất trên kênh Cô Ba Bình Dương. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình-dương.com để xem dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video lần sau nha.